đứng dậy đi ngay. Này anh Tôm ơi, anh có thấy tít xa xa có cái gì kia không? Thôi em tránh ra đi cho anh ngủ một tí. Chết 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 mất mất bò em rồi. Bò đâu anh ơi, nó vẫn ăn bên bờ bên kia. Sao em tìm mãi không ra? Thôi mất rồi con bò nhà em. Về nhà em chắc bị ăn đánh. Chỉ tay anh mất bò em rồi. Thôi đi nhanh nhanh nhanh, nó đang kia kìa. Bò chúng mày phá ruộng nhà tao, đến giờ tao bắt đền. Ôi vậy là mất bò.